Xin chào tất cả các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu về một model cũng khá là đặc biệt, đó chính là đầu sáp VCS1B. Đầu này có thiết kế rất kỳ lạ, phần mặt trước của nó khá đơn giản, nó giống như một cái đầu video bình thường thôi, chẳng hạn như là đầu sáp F17. Mặt ngoài này chỉ có một vài nút nhấn của timer, rồi counter, memory. Máy này thuộc dạng HQ Hi-Fi và có sử dụng công nghệ SS4. Phần nắp trên của máy được thiết kế bằng nhựa và ở dạng xéo giống như là thiết kế của những đầu video 7 chuột vậy. Điều đặc biệt là máy này có tính năng là Surround Hi-Fi và Dolby Surround. Đây chính là phía sau của máy. Thì ngoài những jack cắm AV thông thường ra, máy này còn có trang bị thêm âm ly nội. Bên trong máy có tích hợp thêm mạch âm ly và chúng ta có thể nối vào hai loa ở đây. Loa nối vào có thể là từ 6 đến 16 ohm. Phần nắp trên của máy có một miếng mica trong, chúng ta có thể quan sát băng chạy bên trong. Thì khác với những đầu video thông thường thì những cái nút nhấn vận hành băng cơ bản nó sẽ được bố trí ở mặt trên của máy. Đây chính là nút nguồn, nút eject, đây chính là hai nút chọn kênh và đây chính là hai nút dùng để tăng giảm âm lượng của loa. Đây chính là các đèn dùng để hiển thị trạng thái hoạt động của máy. Máy này có thể cho ra 4 loại âm thanh, đó chính là stereo, diffuse, surround và Dolby Surround. Ở mod Surround và Dolby Surround này nó sẽ cho ra 4 kênh âm thanh, đó chính là hai kênh front và hai kênh rear. Front tức là hai cái loa phía trước và rear tức là hai cái loa phía sau. Các nút nhấn và biến trở thiết lập sâu hơn sẽ được đặt ở trong cửa nhỏ này. Trong đây có rất nhiều. Đây chính là hai biến trở thanh gạt dùng để chỉnh âm lượng ghi băng. Và đây chính là một số những công tắc và nút nhấn dùng để chỉnh các hoạt động khác, bao gồm mà timer nè, rồi các mod âm thanh vân vân. Đây chính là công tắc dùng để chọn chế độ hoạt động của loa là off, xuất ra front và xuất ra rear. Nếu muốn nghe âm thanh surround thì chúng ta cần thêm hai kênh âm ly bên ngoài nữa. Đây chính là công tắc dùng để chọn auto play, auto repeat. Đây chính là công tắc dùng để kích hoạt tính năng ABSS. Đây chính là nút nhấn dùng để chọn tính năng auto return. Do máy có trang bị âm thanh surround cho nên là đèn tia này nó sẽ có 4 kênh, bao gồm là hai kênh front và hai kênh rear. Đây quả là một máy rất đặc biệt. Hiện máy này đang gặp lỗi về âm thanh. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Bây giờ tôi cho củ băng vào, bấm nút play. Hình ảnh vẫn xuất hiện bình thường, tuy nhiên lại không có âm thanh. Tôi thử điều chỉnh núm tracking thì máy này vẫn lên hi-fi. Chúng ta thấy rằng hai đèn audio này sẽ sáng lên nhưng mà không xuất ra âm thanh, và cũng như là cái đèn tia này nó cũng không sáng luôn. Bây giờ tôi lấy băng ra. Bây giờ tôi cấp tín hiệu bên ngoài vào máy, vẫn nhận video in bình thường nhưng mà audio in thì lại không có. Tôi thử điều chỉnh biên độ ngõ vào nè, máy cũng không nhận âm thanh luôn, đèn tia không sáng. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau rút điện ra và chúng ta kiểm tra bên trong của máy. Đây chỉ là bên trong của máy. Thiết kế bên trong này có phần khác với lại những đầu video thông thường. Bên trái này đó chính là phần dàn cơ, và bên phải này đó chính là phần mạch xử lý tín hiệu. Tấm mạch phía trên này đó chính là mạch dùng để xử lý tín hiệu UHF, VHF từ anten. Máy này sử dụng dàn cơ giống với là dàn cơ của máy VCS17, và là dàn cơ này chạy cũng khá bền. Và đây chính là phần bộ nguồn của máy. Máy này sử dụng nguồn biến áp rất to, biến áp có công suất là 83VA. Khu vực này đó chính là mạch chỉnh lưu và ổn áp. Ngoài ra ở đây có một mạch âm ly nhỏ nữa. IC âm ly ở đây đó chính là IC-TA7273P. IC này có công suất là 13W nhân cho hai kênh. Tấm mạch phía trên bên phải đó chính là mạch điều khiển
sẽ có nút nhấn, công tắc, các biến trở và đèn hiển thị nữa. Đây chính là mặt điều khiển hệ thống servo, và trên đây sử dụng các IC chuyên dụng của hãng Sharp, có cái họ là X. Đây chính là mặt dùng để xử lý âm thanh Dolby Surround. Trong đây có IC Dolby TA7629P. Loại IC này cũng khá thông dụng trong những đầu câm OLED. Tấm mạch dưới cùng này đó chính là mạch main. Trên mạch main này sẽ có cái card cắm ngang này. Đây chính là card video dùng để xử lý tín hiệu Y và tín hiệu chói. Và đây chính là mạch xử lý âm thanh mono. Phần mạch dưới đây đó chính là mạch xử lý âm thanh hi-fi. Và trong đây có một cái hộp kim loại để chống nhiễu. Thì chúng ta sẽ mở xem cái hộp này như thế nào. Ở trong đây có một IC của Mitsubishi là M51652P. Xung quanh nó có rất nhiều linh kiện, đặc biệt là rất nhiều tụ. Thì đối với những máy VX cổ thì mạch hi-fi nó sẽ gồm 2 IC chính, một IC dùng để xử lý âm thanh hi-fi và một IC dùng để trộn kênh mix tín hiệu. Thì đối với máy VC S1B này thì IC hi-fi đó chính là IC dạng như thế này ha, IC hybrid. Thiết kế cũng khá là khác thường, tại vì thường tôi thấy là những IC là dạng cắm là nhiều. Riêng máy này dùng IC hi-fi là dạng hybrid. Còn IC M51652P này đó chính là IC dùng để trộn kênh, chọn kênh và mix tín hiệu giữa hi-fi với lại âm thanh đọc manh. Bây giờ tôi sẽ cấp nguồn, chúng ta cho tín hiệu vào máy và kiểm tra. Chọn ngõ vào là AUX. Tín hiệu tôi cấp vào đây đó chính là tín hiệu hình sin, có tần số là 1 kHz. Để kiểm tra tín hiệu chúng ta phải hiểu cái đường đi của nó như thế nào. Thì thông thường thì IC hi-fi này sẽ xử lý tín hiệu bao gồm cả tín hiệu ghi và phát. Thì sau đó nó sẽ truyền tín hiệu đến IC M51652P này. IC này sẽ trộn tín hiệu khuếch đại và đưa ra AV ngõ ra. IC này không có datasheet, không có sơ đồ trên mạng, cho nên là rất khó sửa. Thì rất may là tôi đã tìm ra một cái máy có cái sơ đồ cũng sử dụng IC này, đó chính là máy Mitsubishi HS421. Thì do hai máy này được thiết kế và sản xuất trong cùng thời gian cho nên là nó sẽ sử dụng IC giống nhau. Thì rất may tôi tìm ra được một cái mạch như vậy thì chúng ta quan sát sẽ dễ hơn. Thì để dễ chúng ta sẽ kiểm tra tín hiệu từ IC hi-fi gửi qua IC này. Và chúng ta thấy rằng máy này bị lỗi cả hai kênh, cho nên chúng ta chỉ cần kiểm tra một kênh tiêu biểu mà thôi. Có thể là nó bị một cái đường tín hiệu nào đó chung. Bây giờ tôi sẽ kiểm tra cái tín hiệu từ IC hi-fi đưa vào. Đó chính là chân số 45. Chân số 45 này có tín hiệu hình sin, tức là nó vẫn nhận input. Sau khi nhận input này nó sẽ có một công tắc điện tử bên trong IC dùng để chọn giữa line in và tuner. Thì ngõ ra của nó đó chính là chân số 42. Chân số 42 này cũng có tín hiệu hình sin luôn. Tín hiệu này sẽ được đưa đến bảng điều khiển, đưa đến biến trở thanh gạt dùng để điều chỉnh biên độ. Và sau đó nó sẽ đưa vào chân số 35 của IC. Đây chính là tín hiệu chân số 35, nó cũng có tín hiệu hình sin. Bây giờ tôi thử điều chỉnh cái thanh gạt phía trước nè. Thì chúng ta thấy rằng biên độ nó có thay đổi theo. Tín hiệu từ chân số 35 này nó sẽ được đưa qua một khối khuếch đại và đưa ra chân số 33. Chúng ta thấy rằng chân 33 này hoàn toàn không có tín hiệu. Tôi thử đo những cái chân lân cận nè. Chân lân cận nó cũng là những cái chân khuếch đại và chọn kênh trộn lại. Thì nó hoàn toàn không có tín hiệu ha. Tôi thử đo cái kênh còn lại cũng vậy nè. Cũng không có luôn. Vậy là cái tín hiệu đưa ra con IC M51652 này có vấn đề. Đưa vào thì vẫn có tín hiệu nhưng không có tín hiệu ngõ ra.
Chúng ta vừa đo tín hiệu dạng động, tức là tín hiệu bình sin. Bây giờ tôi sẽ kiểm tra đến tín hiệu DC. Tín hiệu DC hay còn gọi là tín hiệu bias cho IC hoạt động. Thì để đo tín hiệu DC tôi sẽ sử dụng VOM để cái thang volt nè. Tất cả những IC op-amp dạng analog thì muốn hoạt động được nó phải có tín hiệu reference hay còn gọi là tín hiệu tham chiếu. Thì đầu tiên tôi phải đo cái tín hiệu nguồn của IC này trước. IC này có hai tín hiệu nguồn, đó chính là chân số 8. Chân số 8 là nguồn 9V và chân số 26 là nguồn 5V. Bây giờ tôi sẽ đo điện áp tại chân số 8. Chân số 8 này có khoảng 9V ha. Gần 9V là đúng rồi. Bây giờ tôi đo chân số 26 nè. Chân số 26 này có 5V, đúng rồi. Bây giờ tôi đo đến tín hiệu tham chiếu. Thì nếu tín hiệu tham chiếu sai thì nó sẽ dẫn đến là toàn bộ các chân analog của IC này đều bị lệch. Chân reference của IC này đó chính là chân số 10. Chân số 10 nó có khoảng là 0,1V thôi là sai rồi. Đáng lẽ ra nó phải là VCC chia 2, tức là khoảng 2,5V. Vậy là cái chân này tín hiệu bị sai cho nên là khiến IC này không hoạt động. Và khi nó ảnh hưởng như vậy thì là nó sẽ làm mất tín hiệu cả hai kênh. Thì thông thường chân reference này nó sẽ nối một cái tụ dùng để ổn định điện áp. Thì theo kinh nghiệm sửa máy của tôi thì là đa phần những cái tụ này hay bị hỏng. Cái tụ đánh thủng nó bị chập lại cho nên là khiến điện áp của reference này giảm xuống 0, khiến cho IC này không hoạt động. Bây giờ tôi sẽ tắt nguồn và chúng ta kiểm tra cái tụ này. Khối mạch phía dưới IC này sẽ có một cái tấm dùng để chống nhiễu. Để kiểm tra tụ chúng ta sẽ tháo cái tấm này ra trước. Chân số 10 reference này sẽ được ổn định điện áp bằng một cái tụ, đó chính là C6310 ở đây. Bây giờ tôi thử đo cái dung kháng của nó. Nó chỉ có khoảng 50 mấy ohm thôi là cái tụ này đã bị hỏng rồi. Thì chúng ta sẽ thay cái tụ mới vào. Đây chính là cái tụ hỏng. Tụ hỏng đó là 470 10V, tụ này của Digicon. Và chúng ta thấy rằng cái tụ này đã có dấu hiệu chảy nước rồi cho nên nó đã bị chập lại. Ngoài ra ở đây còn có thêm hai cái tụ giống như vậy nữa, tụ Digicon màu xanh nè. Hai cái tụ này có tác dụng là ổn định điện áp nguồn cho IC. Một dành cho 9V và một dành cho 5V. Một khi có một con tụ hỏng thì có khả năng là những con tụ giống loại với nó sẽ bị hỏng trong thời gian sắp tới, cho nên là ở đây tôi dự phòng tôi thay luôn. Hai cái tụ này đó chính là loại 220 16V. Và ở đây thấy rằng nó cũng có dấu hiệu chảy nước rồi. Chúng ta cũng thay nó luôn. Bây giờ tôi thử cắm điện vào và chúng ta đo điện áp reference. Bây giờ nó có VCC chia 2 rồi nè. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Bây giờ tôi gắn hai đường loa luôn.
Loa ở đây chúng ta có thể chọn là front hoặc là rear. Nếu muốn nghe 4 kênh surround thì chúng ta cần thêm âm ly bên ngoài nữa. Ở đây tôi sẽ chọn là front. Bây giờ tôi cho cuốn băng vào. Bấm nút play. Hiện tại thì máy đã lên âm thanh bình thường. Hình ảnh của máy sáp cũng rất đẹp. Chúng ta có thể điều chỉnh âm lượng của loa bằng hai nút volume này. Hiện tại chúng ta đang nghe stereo. Chúng ta có thể chọn là defeat. Ở mod stereo và defeat nó chỉ xuất ra hai kênh âm thanh mà thôi. Surround hoặc là Dolby Surround. Ở mod surround và Dolby Surround này nó sẽ cho ra 4 kênh âm thanh. Vì vậy lúc này đèn tiên này sẽ có 4 cột. Âm thanh của máy này rất hay. Vậy là hôm nay tôi đã giới thiệu với các bạn về máy sáp model là VCS1B. Đây là một đầu video VHS rất hiếm. Nó có trang bị tính năng Dolby Surround và có cả hai kênh âm ly. Hôm nay chúng ta đã cùng nhau sửa một lỗi này, đó chính là lỗi không xuất ra âm thanh. Đây chính là một chiếc máy rất tuyệt vời. Lần sau tôi sẽ giới thiệu với các bạn thêm các model VHS khác hấp dẫn hơn, mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.